Mấy con này đang bị đi ngoài không uống thuốc. Mấy hôm nay trời rét quá gà ốm à. Để ra cho uống thuốc nhé. Uống thuốc nhanh khỏi nhé. Rồi điện thoại này. Đi con nữa này. Người ăn rồi. Không tốt á. Cô này nhanh khỏe nhá. Đi nào cho uống thuốc nhanh khỏi.
ơi. Hôm nay sáng nay anh phải đi làm lên trên cơ quan này xem hôm nay cái vụ án của cậu Tuấn ấy, thì sáng nay chắc có kết quả rồi thì xem tình hình như thế nào. Với lại anh này báo với cơ quan luôn là tình hình mẹ mất tích thì cơ quan bố trí anh em đi tìm cùng, không là để mẹ bây giờ không tìm thấy là nợ nần thì không biết nợ những ai, bao nhiêu tiền, phải liên quan đến cả tài chính với Tuyền ấy, giờ nó bỏ trốn rồi. Cho nên mình phải báo công an để cùng tìm bà, không thì bây giờ vợ chồng mình tìm mấy ngày rồi không gặp được bà, Thành lo lắm. Thế em ở nhà nhé, em đi làm ấy. Em đi lấy xuống cơ quan anh em đang chờ. Anh nghỉ hôm nay là đi vặt hoa quả. Đi thu hoạch ở xa không? Bên kia. Hôm nay thì vặt đi thu hoạch, thế em đi một mình có được không? Thế thôi gọi đi thu hoạch cẩn thận nhé. Rồi vợ chồng mình lại vất vả kiếm thêm thu nhập, tiền này trả căn nhà này. Anh ạ, chị ạ? Anh chị định đâu đấy? Anh định lên cơ quan. À thế ạ? Sao ạ? Em định nhờ anh một việc này được không ạ? Được, anh cứ nói đi anh. Đi ra ngồi đấy. Em mới Thoa đi bộ ra đây. Vâng. So cửa đấy chơi cẩn thận nhá. Đấy, khéo ngã nhá, So nhá. Trẻ con nó không ngồi yên này. Vâng, em xin. Anh ơi, hôm nay em bảo là dẫn So sang đây nhờ anh một việc, anh tí có thể đưa em lên trên kia được không ạ? Em lên thăm Tuấn đấy. Vâng. Chắc không được đâu em. Bây giờ Tuấn đang trong thời gian này thủ lý hồ sơ, thì anh cũng đang định đi lên đấy để xem là sáng nay là có kết quả giám định mấy túi bột trắng ấy rồi, thì xem mức độ ấy có phải là ma túy hay không. Thì anh mới đưa ra kết luận để trả lại sự trong sạch cho cậu Tuấn. Thì chắc là bây giờ đang trong quá trình thụ lý để xem xét này thì chắc không thăm được em. Thế nhưng mà hung thủ thì vẫn chưa thấy ra hả anh? Chưa, anh em cơ quan vẫn đang tập trung điều tra để làm rõ cái nghi vấn mà cậu Tuấn bảo là có mấy người chặn đường và ngã xe đấy, thì cũng đang điều tra và xem cam ở trên đường để tìm ra đối thủ. Em ạ, mấy đối tượng hôm trước chặn đầu xe là giả vờ ngã để gây tai nạn để dụ dỗ Tuấn xuống, bọn họ đang bỏ trốn rồi nên là cơ quan đang phát lệnh truy nã. Nếu mà bắt được hai đối tượng đó thì sẽ làm rõ được nguyên nhân tại sao Tuấn bị bỏ ma túy vào trong xe. Thì bây giờ Tuấn vẫn đang đối tượng tình nghi nên là không thăm được đấy. Chắc có lẽ phải 1-2 hôm tới thì em mới lên thăm được. Em lo quá anh ạ. Trước em cũng dặn anh Tuấn là đi làm phải cẩn thận các thứ. Thế anh ơi, thế anh Tuấn em ở trong đấy bây giờ thế nào anh? Tuấn bây giờ vào vẫn đang là diện tình nghi nên là vẫn được đối xử không phải như người bị tù, mà vẫn ăn uống và đi lại sinh hoạt bình thường. Đấy là không được người nhà và thân quen là không được lên thăm đâu. Em cũng chỉ lo là anh ấy vừa rồi mới hồi phục trí nhớ xong, sợ đấy vào đấy anh lại nghĩ nhiều thứ, anh lại ảnh hưởng đầu anh ạ. Rồi, em cứ yên tâm, anh ở trên đấy đã nói với anh em rồi. Thì Tuấn vừa mới ốm dậy nên là anh em cũng chăm chút thôi. Cái vấn đề về sức khỏe thì em không phải lo. Anh Thảo ơi, anh Thảo chị, anh giúp cho em đi lên gặp anh Tuấn được không? Em biết là anh chị sống rất là tốt với lại tình cảm, thì anh giúp em lần này nhé. Thôi em cứ đây chơi với chị. Hôm nay anh lên cơ quan, anh xem tình hình thế nào thì anh sẽ bảo vợ em, anh mẹ. Tôi không phải lo đâu. Nếu em biết là anh làm trong cơ quan này, anh giúp bây giờ được cậu em. Tuấn vẫn đang là tình nghi không vào được. Anh Bây cũng giờ rất muốn cho Hoa lên thăm, nhưng mà việc cầu cơ quan thì mình không thể trái được. Bây giờ chỉ có anh giúp được em, anh đưa em lên chỉ cho em gặp nhà em 5 phút thôi cũng được. Bây giờ em lo sức khỏe của anh đấy.
bây giờ anh cũng phải uống thuốc thang, giờ anh ở trong đấy giờ anh không được uống thuốc cái thứ, em sợ cái anh ấy ạ lại trí nhớ lại sợ lại như hồi xưa em bị mất trí nhớ. Anh cũng rất đồng cảm với em, lo lắng cho Tuấn, nhưng mà giờ rất khó vì Tuấn đang ở diện tình nghi, chưa có kết quả của việc giám định các gói bột trắng thì anh rất khó. Nhưng mà em chỉ muốn nhờ anh là anh đi lên đấy anh nói chuyện với các anh ấy trên đấy xem thế nào, nhớ đâu các anh ấy lại đồng ý thì sao anh nhá. Anh Thảo, em biết là anh chị sống rất tốt với tình cảm, bây giờ anh cũng biết tính anh Tuấn nhà em rồi đấy. Anh đấy từ trước nay anh cũng sống với mọi người, anh rất tốt với lại hài hòa với mọi người ở dân làng cái thứ. Bây giờ em chỉ mong là anh hãy có chút tình cảm, hãy giúp đỡ nhà em được không? Tuấn ngày xưa lúc mới về đây, anh chị cũng tiếp xúc thời gian, biết Tuấn rất là hòa đồng và quý mến mọi người. Anh cũng lo cho Tuấn rất nhiều, nên là anh cũng bảo anh em là để ý đến Tuấn, em thôi em đừng lo nữa. Bây giờ anh đến cơ quan này anh sẽ xem là tình hình Tuấn thế nào, thì anh về anh sẽ bảo em và mẹ nhé. Rồi sang này để em đừng bảo mẹ đừng lo lắng nữa. Bác ấy em lo lắm, với lại em cũng lo bệnh tình của anh đấy, sao ở trong đấy không có thuốc thang, anh đấy lại bị như hồi trước anh ạ. Thì việc ở cơ quan là khó lắm. Mình giờ Tuấn vẫn đang diện tình nghi nên không vào được đâu. Thôi để anh lên cơ quan anh xem Tuấn thế nào anh sẽ báo với em. Em cứ yên tâm đi. Tuấn đã có anh ở với em thì đấy em lo cho. Thì em không phải sợ đấy. Em đi cho cái đây chơi. Anh Thảo, anh giúp đỡ cho em đi lên đấy một phút được không ạ? Thôi em cứ ở nhà ấy, chăm lo cho So đi. Tuấn ở trên đấy anh sẽ lo cho. Anh cho em đi lên đấy gặp mấy phút thôi được, 2 phút thôi được. Thì Bây giờ để lên em cầm thuốc cho anh đấy, giờ anh lo lắm anh ạ. ở trên cơ quan trong ngành công an còn anh là khi đã diện tình nghi là có người nhà có vào thăm á, em đừng làm khó cho anh. Bây giờ chỉ có mình anh giúp được em thôi. Giờ em cầu xin anh giúp em, cho em đi cùng nữa được không? Ừ. Em cứ ở nhà đi, anh lên đấy anh xem thế nào thì anh sẽ báo em. Tuấn cứ để anh lo nhé. Biết thế rồi nhưng mà anh hãy giúp em nữa. Bây giờ khó lắm em. Bây giờ trong ngành anh quán triệt hết rồi. Anh cũng rất thương cậu Tuấn, cũng rất thương em. Thế anh cứ cho em đi lên đấy nói chuyện với các anh ấy xem thế nào, biết đâu các anh ấy lại cho em vào một tí được không? Tí khó khi đã không lấy quán triệt rồi không được gặp người nhà trong khi đang là diện tình nghi rồi thì nó có. Nếu mà hôm nay mà anh lên mà có kết quả thì Tuấn sẽ như nào thì anh bảo em thì sẽ lên thăm sau được không? Anh giúp em lần này thôi. Em đừng làm khó anh thì anh rất khó sửa vấn đồ thế này. Đây là vừa lại tình cảm, vừa là phạm nhân lại vừa tình cảm nên là khó lắm. Lão. Thế thôi thì em đi thì cho em đi theo, nhưng mà nếu mà gặp được hay không là do để anh xem xét bên lãnh đạo thế nào nhé. Vâng. Nếu không gặp được thì em phải thông cảm anh nhé. Cảm ơn anh. Lên giờ khó lắm em ạ. Chị Hồng của em nhé. Thôi, đi lên thăm nhé. Lên chiều trường xem tôi quay nhé. Vâng, từ nay. Thôi vào đi thu hoạch. Em nhớ về sớm nhé.
chưa nhỉ? Mình thì chắc chắn là hai cái thằng nó giả vờ tai nạn bỏ vào mình. Thảo đâu từ đấy giờ chứ, từ lúc đấy giờ chứ người đâu nhỉ? Biết Hoa biết tin tức mình ngồi tù chưa? Biết bao giờ mới thả ra. Giờ lại dính ở vòng lao lý này, biết bao giờ mới được ra đây. Không biết Hoa với soi mẹ ở nhà thế nào. Nhớ soi với Hoa nhớ mẹ quá. Không biết bao giờ mới được ra. Vừa mới đi làm được mấy hôm, tin tức này mẹ đang truyền ra thì ai còn nhận mình làm nữa. Kiểu chuyện xảy ra quá. Đây rồi em, đến cơ quan anh đây rồi. Rồi đến lại. Đấy rồi ạ. Dạ, hai mẹ con cứ ngồi để đá đợi anh nhé. Anh vào anh làm việc đấy. Xong có gì anh bảo em xong. Hai mẹ con cứ ngồi đấy đợi bác nhá. Tí bác ra nhá. Soi đi đây mẹ soi. Đi đây. Đây cẩn thận nhá, chơi cẩn thận ngã. Anh Tuấn biết ở đâu này. Không biết liệu anh bảo có xin được không biết. Không quay anh bảo xin được. Mình gặp anh Tuấn này. Thuốc than anh lấy đấy chưa được uống, chỉ sợ anh ấy lại ảnh hưởng đến đầu óc anh lấy thôi. Đây thôi. Đây đấy. Các con muốn gặp bố không? Vâng chưa? Đóng hái nhé. Nếu đi mẹ uống toki, uống toki. Tí để cho bố uống. Để cho bố uống nhé. Bố uống à? Bố uống. Tí bố uống, tí cầm thuốc này xuống cho bố nhé. Cầm thuốc xong cho bố nhé. Nhà bá từ từ. Ủi. Từ từ đến đây, ra đây. Thì anh Thảo, Dạ. nay cơ quan mình có mấy việc như này nhé. Thì thứ nhất là cái quyết định mà điều tra vụ với Tuyền. Vâng. Thì hiện nay Tuyền bảo bỏ trốn sang Mỹ nhưng không phải. Vâng. Thì anh em đã điều tra rồi, là có thể Tuyền vẫn đang ở nó ở Việt Nam. Dạ. Đấy. Qua điều tra ở cái khu sân bay thì không có tên danh sách của Tuyền xuất ngoại. Đó. Vâng. Thì hôm nay anh em mình sẽ tập trung vào vụ của Tuyền trước nhé. Vâng.
Vậy thì Tuyền chắc là chỉ ra sân bay để check in rồi lại quay lại Việt Nam ngay. Có khi là cô ta chưa bay ra ngoài. chưa xuất ngoại ra nước ngoài đâu. Mà thế để em cái này mình đã phát lệnh truy nã rồi thì chắc là bên an ninh sân bay quốc gia sẽ Có một tổ bây giờ cô ta đang trốn ở trong Sài Gòn. Sài Gòn. Đấy, thì có một tổ anh em đang vào trong đấy rồi. Vâng. Yeah. Nếu cô ta chưa ra nước ngoài thì chúng ta sẽ dễ bắt cô ta được. Cái này liên quan đến cô ta đang đầu tư tài chính ấy. Vâng. Thì đang lừa rất nhiều đối tượng ở Việt Nam mình. Đấy. Và kết hợp với Campuchia, có thể cô ta đi đường tiểu ngạch. Đấy. Ở đây anh vừa nhắc đến vụ Tuyền em báo cáo anh này, mẹ em cũng chắc cũng dính dáng đến tài chính cùng với Tuyền này. Bà cũng dính đến tài chính của Tuyền à? Vâng, thì hôm qua về nhà vợ chồng em là tìm bà mấy ngày nay không gặp rồi. Hôm qua về nhà thì bà Ninh hàng xóm báo là qua có một số đối tượng cho vay nặng lãi về tìm bà để đòi tiền. Thì khả năng em nghĩ bà sợ quá bà bỏ trốn rồi. Thế bà đã dính dáng đến tài chính của Tuyền thì bà đầu tư đấy nhiều chưa? Hôm qua thì mới thấy bà Ninh nói là tội cho vay nặng lãi cái là bảo tỷ 1 tỷ 2 gì mà. Ủa nhiều quá nhỉ. Mà giờ không biết bà vay những ai hoặc là có cắm sổ siếc gì nữa không. Rất nhiều đối tượng là đang đây này, danh sách này, nó tầm hơn 100 người này, đầu tư vào chỗ Tuyền này, mỗi người vài trăm đến vài tỷ đấy. Thì cái thời gian đấy mà bà lấy đâu ra tiền mà bà đầu tư nhiều thế? Và cái thời gian đấy mà bà cũng thấy qua lại Tuyền thấy gắn khăng khít lắm. Thì em nghĩ là chắc là Tuyền không lợi dụng tình cảm và sự uy tín của bà nên nó cũng cho bà là đầu tư tài chính. Mà tiền thì vợ chồng em cũng có một ít, mà bà bảo có mấy trăm triệu thì em cũng bảo là để đầu tư làm lại xây lại nhà thì chắc bà mang hết đi đầu tư cùng với Tuyền rồi. Thế mấy trăm triệu mà bà đầu tư hơn tỷ. Thì em nên đang lo bây giờ vợ chồng em tìm cái sổ đỏ của nhà đất bây giờ mẹ em đang ở đấy thì không thấy ở nhà, thì em đang nghi là bà cầm cái sổ cầm cái sổ đỏ đấy đi cắm lấy vài tỷ để đầu tư cùng với Tuyền rồi. Thế là rất nguy hiểm rồi. Thì cái vụ điều tra cái chỗ Tuyền này thì anh em mình phải tập trung, tại vì là cái vụ lừa đảo nó rất là lớn liên quan tài chính, nó hàng mấy chục tỷ cơ. Đây anh nhìn thấy danh sách đấy. Vâng, đấy. Tầm hơn 100 người đấy. Đấy thì ở Việt Nam này. Đó. Thế cái chỗ bà Sự ấy, mẹ của anh ấy. Vâng. Thì bây giờ anh báo cáo thế thì để tôi sẽ báo cáo cấp trên để đăng gọi là truy tìm người mất tích. Vâng. Anh có ảnh của bà đấy không? Em có. Xong một tí gửi ảnh cho tôi. Vâng, em từ máy em gửi qua tôi là vâng. lập cái quyết định. Thế còn chỗ cậu Thành hôm nay ấy nhỉ, giám định cái chỗ vụ án của cậu Tuấn nào đã có kết quả gì chưa? Sáng nay là có kết quả đấy, dưới trung tâm báo lên là sáng nay sẽ gửi kết quả lên cho mình luôn. Cậu Thành đang đi lấy về rồi. Thì đợt này để cậu Thành về thì chúng ta sẽ biết là cái chất trong gói màu trắng trong gói đấy sẽ là ma túy hay là tinh bột. Rồi. Thì mình sẽ rõ và sẽ có kết luận cho cậu Tuấn. Đây tôi phát cái thông tin để truy tìm người mất tích ở chỗ mẹ của anh nhé. Vâng. Thì anh báo cáo trên chỗ. Và anh mấy hôm trước thì thông báo luôn để anh em còn biết để đăng lên thông tin đại chúng tìm nhanh. Vâng, tụi em đang tìm bà để xem nguyên nhân như thế nào đã, thì em nghĩ bà đi chơi 1-2 bên nhà bác hoặc nhà cô gì đấy thì không nghĩ bà lại bỏ đi đấy. Tìm mấy hôm xuống nhà các bác hỏi cũng không gặp. Đấy, như thế là hôm nay là có thêm một thông tin nữa liên quan đến vụ án của Tuyền đấy. Nó rất là quan trọng. Vâng, ở đây cậu Thành gọi ra thế em ra em xem cậu ấy có kết quả chưa?
Vâng, alo. Anh ạ, Thành báo cáo là có kết quả rồi, anh đang về gần đến đây rồi. Đang về đến đây. Vâng, anh chờ một chút. Mà này cậu Thảo, Dạ. bây giờ vừa rồi tôi xem tin tức này, đang tin tức rất nhiều. Một sale này, CEO là đang vận chuyển ma túy này, bị bắt này. Cậu có để lộ thông tin gì không? Mà bây giờ nó đang rất nhiều thông tin trên mạng này, đang rất nhiều thông tin trên mạng này. Báo chí đấy. Không anh ạ, cái này Tuấn đang là diện tình nghi vì tất cả các anh em bảo rồi là không được để lộ thông tin ra ngoài. Sao nó lại có Đây trên mạng này? mình đang gọi là điều tra, mới bắt đầu điều tra, chưa lập hồ sơ chính thống, mà sao này trên báo là rất nhiều thông tin này tràn lan này. Vâng, em nghĩ Tuấn cũng là một CEO nổi tiếng, chắc là các đối thủ cạnh tranh chắc là đưa tin tức thông tin ra ngoài thôi anh ạ. Đây chắc là chỉ là Đây còn vụ nữa này vẫn một CEO thành đạt này. Đấy. Vâng, cái này Cũng thì em sẽ bảo anh em liên hệ bên nhà báo xem là đăng tin thế nào. Còn trên cơ quan mình thì em đã nói là tất cả các anh em phải giữ bí mật vụ án này rồi. Mà anh Thảo đây, thì cái xe ô tô qua tôi bàn giao cho anh chìa khóa thì anh đã xem camera hành trình trên xe, kiểm tra hết chưa? Xem rồi, em xem và lấy lời khai của Tuấn rồi. Là trên lúc xe trên đường của Tuấn về đã có 2 người là gây tai nạn, là chiếc đầu xe Tuấn và Tuấn xuống để giúp đỡ, xong rồi 2 cậu kia lại bỏ đi. Thế thì vậy anh em mình tập trung vào 2 đối tượng đấy. Em cũng khả năng nếu cũng và chúng ta sẽ đợi cậu Thành lên thì có một kết quả giám định nữa và tập trung 2 đối tượng đấy. Nếu đó là ma túy thì chúng ta phải tập trung vào cái 2 đối tượng đó thì chúng ta sẽ vây bắt. Em cũng đấy là 2 đối tượng này nó dàn cảnh. Bây giờ là ma túy buôn theo đường dây nên là chúng ta phải tập trung tất cả các đối tượng của cậu Tuấn nhé. Đây anh, đấy cậu Tuấn hôm nay có vợ, lúc em đi làm có vợ bảo lên thăm cậu Tuấn, mang thuốc lên cho cậu ấy, cậu cũng mới uống dậy, cái đầu vẫn còn chưa suy nghĩ, chưa được hết, nên là lên thăm á. Em đưa vợ cậu ấy lên. Bây giờ anh em mình đang điều tra này về ma túy thì nó lên thăm khó lắm, không được đâu. Thôi anh linh động số thằng em Tuấn cũng là em ngày xưa bị tai nạn xong mất trí nhớ thì vợ chồng em kêu mang, bây giờ cậu ấy vẫn chưa tỉnh hẳn, bây giờ đầu óc vẫn còn đau, vợ cậu ấy mang thuốc lên cho cậu ấy thì anh linh động cho vợ cậu ấy vào thăm một lúc được không? Cái cậu trước ấy mất trí nhớ là vẫn giờ vẫn đang dùng thuốc đi. Vâng, cậu vẫn đang dùng thuốc. Thế thôi thì đây là chỗ anh em mình là linh động cho cậu ấy được gặp gia đình tầm 1-2 phút thôi. Vâng, em không bảo vâng có đấy. Cấp trên biết là không được đâu. Tại vì anh em mình đang làm thụ lý vụ án này nó đang rất là phức tạp, chưa kết quả gì. Vâng, em cũng bảo vợ gói là thông cảm vì cơ quan anh quán triệt rồi, diện là đối tượng diện tình nghi là người nhà không được vào, nên cậu ấy bảo giờ đang ốm. Thế vậy cho cô ấy vào thăm 1-2 phút thôi, mang thuốc vào thôi nhé. Vâng, thế thì em xuống bảo cô ấy vào thăm 1-2 phút để cho cô ấy yên tâm. Cậu cái này lần sau linh động lần này thôi, không được lần sau không được thế đâu nhỉ? Dạ vâng ạ. Chúng ta đang làm hồ sơ này nó liên quan ma túy. Vâng, em xuống bảo cô ấy vào gặp một chút đấy. Rồi. Anh vừa xin bên lãnh đạo rồi, chúng em thăm chỉ được 1-2 phút thôi. Vâng. Thì em nhanh đi. May quá anh ạ. Thì sau 1-2 phút này em phải ra. Vâng. Anh khó lắm. Được em ạ.
bên lãnh đạo không được vào bên trong đâu. Nên em Tuấn để anh gọi Tuấn gặp qua cửa sổ thôi chứ. Chỉ một hai phút nữa thôi. Không rồi bên trên biết là chết anh ấy. Tuấn ơi, Tuấn. Dạ. Em nhìn ra có gặp. Anh. Vâng, son. Tuấn này, dạ. Anh chỉ giúp Hoa là cái này thôi. Vâng, hai em được cái này thôi. Cái gì đấy con? Thì được gặp 1 đến 2 phút thôi nhé. Cái gì đấy? Có gì hai đứa trao đổi nhau nhanh nhau anh này nhé. Vâng. Con mang thuốc cho bố à? Em con ở nhà. Em với con ở nhà khỏe không? Em vẫn khỏe. Sao? Em lo cho anh quá anh ạ. Bây giờ anh bị như nào mà để cho nó ngại anh như thế? Anh bị của nó bỏ ma túy vào trong xe. Em đã dặn anh rồi, đi làm ăn phải cẩn thận. Giờ sơ ý cái là bị như này không biết làm thế nào. Mẹ ở nhà khỏe không? Đấy. Mẹ nghe tin anh bị bắt này mẹ Soi. buồn lắm anh ạ. Soi nhớ bố không? Cố gắng nhé. Anh Thảo đang tìm mọi cách để giúp anh được. Cố gắng lên em nhé. Cố ở nhà chăm sóc Soi cho thật tốt nhé. Cả mẹ nữa. Đi làm ít thôi nhé. Hoài, rồi hết thời gian thăm. Đó, anh đợi em một tí. Soi. Cho ra bố bế nhé. Tuấn này, thế coi em cứ hiền lành sau. Soi ra bữa yêu về. Tuấn này. Hoài. Đi bố ấy. Hoài. Rồi con đi về con nghe lời mẹ với bà nhé. Hôm nào bố về nhé. Sao vâng chưa? Em cứ hiền lành, sống tốt rồi mọi sự đều. Anh cho em nói chuyện với vợ con em tí này. Thôi em thông cảm, Anh anh em giờ xin xin lỗi mai lãnh đạo mới được anh. 1-2 phút thôi. Giờ cấp trên mà nhìn thấy anh như thế này lại không được. Em thông cảm nhé. Chỗ anh giúp hết nhiệt tình rồi đấy. Rồi, thôi. Anh ở đây giữ gìn sức khỏe nhé. Rồi, hôm nay nếu mà tí nữa cậu Thành có kết quả giám định gói tinh bột trắng ấy về thì có gì anh sẽ báo cho nhé. Anh ơi, anh nhớ uống thuốc rồi nhá. Còn anh đừng suy nghĩ gì nó ảnh hưởng đến sức khỏe đấy. Được không? Thì so ở nhà ngoan nhé. So có nhớ bố không? Xong nào bố ra với so nhé. Cho bố yêu so cái này. Nhanh đi. Ê, anh Có gì không anh về đây. rồi có chuyện gì anh sẽ giúp em nhé. Vâng thì anh cố gắng giúp em với nhé. Thì em mới cho yên tâm. Tuấn ở đây là có anh lo đâu nhé. Anh ở đây giữ gìn sức khỏe nhá. Em tin là Cho này, cho anh về nhá. Đi về cùng mẹ Hoa nhá. Hôm nào thì Tuấn lại ra nhá. So về nhé. So ngoan nhá. Bây giờ mình ra đi. Đây, xong rồi bác đưa về nhé. Ở đây, đồng chí Thành này đấy. Thế nào? Đồng chí lấy kết quả giám định nhé. Thế anh Thái đang chờ bên trong nhé. anh đưa Hoa đi đâu ạ? Có hai lên thăm Tuấn một tí anh vừa chỗ lãnh đạo. Cho cô gặp Tuấn 1-2 phút giờ tôi đưa qua. Thế đưa cô về em vào trong nhé. Vâng. Anh sẽ phải lên đợi anh ở trong đấy. Vâng. Anh đưa vào là báo cáo luôn nhé. Tôi đưa cô Hoa về tôi lên luôn. Vâng. Ngoan nào, cho ngoan nào. Cho ngoan à, cho muốn ở đây mình bố Tuấn à. So muốn ở đây mình bố Tuấn à. Ở đây bố chứ. Thế để thôi So về nhé, mai bố Tuấn ra bố Tuấn chơi với So nhé. Để mai bác đưa bố Tuấn về cho So nhé. Tí bố về. So mới bố con đã quý mến nhau thế rồi. Bố con. Chào thủ trưởng ạ. Vâng, chào cô Thành. Thưa thủ trưởng, đã có kết quả giám định của cái gói bột trắng được nghi là ma túy này. Mời thủ trưởng xem qua. Kết quả nào đấy? Đó kết quả ạ.
Ồ, kết quả không phải là ma túy à? Không phải ma túy, nó chỉ là một chất gọi là bột mì thôi, chứ không phải ma túy. Kiểm tra kỹ dưới chưa? Vâng, em đã cho giám định lại 2 lần rồi, chắc chắn đây không phải là ma túy. Thế thì cái này thì nó lại liên quan đến 2 đối tượng kia nữa, thì khả năng là do hiềm khích cá nhân. Vâng. Thế còn trường hợp của anh Tuấn giờ làm thế nào vậy thưa? Nếu bây giờ thì giám định kết quả này rồi thì cậu Tuấn thì thôi, mình 15 quyết định trả tự do cậu đấy thôi. Vâng. Em nghĩ là và chúng ta tập trung vào 2 cái đối tượng kia. Vâng. Để xem có hiềm khích cá nhân hay là vu khống gì không. Vâng. Nhé. Đấy, xong rồi cậu lập quyết định để thả cậu Tuấn ra. Vâng, em sẽ cho đi làm ngay. Đây là bột mì à? Vâng. Vân tay cũng xác nhận hết rồi hả? Vâng. Vân tay là có của 2 đối tượng kia không? Có luôn ạ, có 2 đối tượng đấy luôn ạ. Thế nên vậy chúng ta tập trung vào mũi nhọn vào 2 đối tượng này nhé. Vâng. Để xem là nó có liên quan đến cái vu khống cá nhân nhé. Mà cậu đi làm quyết định để trả tự do cho cậu Tuấn. Vâng, em đi làm ngay đấy, chào thầy trưởng. Vẫn là giữ cái đoạn video cam hành trình nhá, để anh em mình điều tra cái chỗ 2 đối tượng kia. Vâng. Cái này là không phải ma túy mà là bột mì, nó lại liên quan đến 2 đối tượng kia. Giờ này thông tin trên báo đài, trên mạng này rất là nhiều thông tin cái chỗ doanh nhân Tuấn này nữa, thì mà công an thì không để lộ thông tin. Đây khả năng là tư thù cá nhân, là quán triệt anh em này tập trung vào 2 đối tượng kia. Giờ có dấu vân tay này sẽ xác nhận được 2 đối tượng này để báo cáo lên cấp trên điều tra chỗ 2 cái đối tượng này. Chào anh Tuấn nhé. Chào anh. Mấy ngày qua anh ở đây ngủ không? Không. Bây giờ tôi thông báo em một tin vui, đó là đã có kết quả giám định của cái chất bột màu trắng ở trên xe của anh. Vâng. Tin vui đó là đây. Kết quả giám định là đó chỉ là bột mì thôi, chứ không phải là chất cấm. Còn đây là quyết định thả tự do cho anh. Anh có tự do được à? Quyết định thả tự do của anh đây. Đúng, anh cảm ơn anh nhé. Cảm ơn các anh. Chính thức bây giờ anh được tự do rồi đấy. Thế giờ em được về rồi anh. Anh được về rồi, nhưng mà có thông tin gì về 2 cái đối tượng kia kìa thì anh thông báo cho tôi biết nhé. Dạ vâng. Vì 2 đối tượng đó chắc chắn là khả năng là người vu oan cho anh. Vâng. Tôi không biết là anh có quen 2 đối tượng đấy không. Bây giờ anh có thể về được rồi. Dạ vâng, thì em cảm ơn các anh nhé. Nhưng tôi nhắc anh là sau đừng có tin người quá như vậy, anh biết chưa? Vâng. Chào cậu Tuấn nhé. Vâng, chào anh. Đây là quyết định cậu Thành giao cậu đúng không? Vâng. Cậu được tự do. Thì bây giờ tất cả các tăng vật chúng tôi thu giữ của anh, bao gồm thì có xe này, giấy tờ xe này, giấy tờ tùy thân, máy điện thoại. Đây cậu kiểm tra hết. Vâng. Kiểm tra đầy đủ. Lần sau cậu đi đường ấy, thì nên chú ý. Vâng. Và rất nhiều đối tượng đã lợi dụng. Bây giờ chúng tôi đang tập trung điều tra 2 đối tượng mà hôm giả vờ gây tai nạn trên xe cậu. Vâng. Chúng tôi đã thu thập một đoạn video trên xe của cậu rồi. Dạ vâng. Chúng tôi đang tập trung điều tra cái chỗ 2 đối tượng này. Vâng. Đủ rồi. Đủ anh đúng không ạ? Tất cả cậu năm nay trở về ấy, thông tin gì thì chúng tôi cần ấy, thì cậu liên hệ chúng tôi nhé. Vâng. Còn xe ngoài kia cậu ra kiểm tra, nếu không có vấn đề gì cậu được về. Vâng. Thế em cảm ơn anh. Chúc mừng cậu nhé. Cậu thì về rồi. Vâng. Đi mời ra xe.
Đây xe của cậu đấy. Vâng. Đang ở gara mình cậu kiểm tra xe còn cái gì nó hỏng hóc hay gì thì báo luôn, tại vì xe chúng tôi đã cho gara bảo quản an toàn lâu hết. Vâng. Nếu không vấn đề gì thì cậu có thể về được không? Vâng, không vấn đề gì anh. Thì em xin phép em chào anh về nhé. Vâng. Cảm ơn anh nhé. Nhưng mà nhớ khi về mà chúng tôi cần thông tin thì cậu phải lên gặp chúng tôi luôn. Dạ vâng, vâng. Có gì thì em sẽ báo các anh. Em chào anh nhé. Dạ vâng. Anh ơi, anh cho em gửi lời cảm ơn anh Thảo nhé. Rồi. Ý là cậu Thảo quay trở lại đây không sẽ. Vâng, vâng.